Xin chào các bạn nhỏ. Hôm nay chúng mình cùng nhau tìm hiểu từ vựng tiếng Anh về các thảm họa thiên tai nhé. Flood. Flood. Lũ lụt. Disaster. Disaster. Thảm họa. Earthquake. Earthquake. Động đất. Snowstorm. Snowstorm. Bão tuyết. Drought. Drought. Hạn hán. Avalanche. Avalanche. Lở tuyết. Hailstorm. Hailstorm. Mưa đá. Wildfire. Wildfire. Cháy rừng. Tsunami. Tsunami. Sóng thần. Landslide. Landslide. Sạt lở đất. Storm. Storm. Bão. Sandstorm. Sandstorm. Bão cát. Tornado. Tornado. Lốc xoáy. Whirlpool. Whirlpool. Xoáy nước.